Chào mừng các bạn đến với TFX, kênh giao dịch theo xu hướng. Thì trong video này mình xin cập nhật về tình hình của Bitcoin trong thời gian tới. Thì trong video trước đó này mình có nhận xét rằng là Bitcoin từ giờ cho đến tháng 4 năm 2025 và tháng 4 và tháng 5 năm 2025 sẽ bước vào cái nhịp tăng. Và hiện tại tuần này thì giá Bitcoin đã đóng cửa trên đường MA và tạo nên một cái nến tăng tương đối là đẹp. Chính vì vậy mà mình nhận xét rằng là Bitcoin đã bắt đầu bước vào cái nhịp tăng rồi. Thì mục tiêu của chúng ta sẽ là chờ cho cái điều kiện này là MACD sẽ đảo chiều cái vị thế tăng từ giảm sang tăng này bằng việc là đường xanh sẽ cắt lên trên đường màu đỏ, và cái biểu đồ trên MACD này sẽ đảo chiều từ vị thế âm sang vị thế dương. Đây sẽ là điều kiện đủ để cho Bitcoin bước vào cái nhịp tăng. Thì hiện tại thì giá đã đóng cửa trên này rồi, thì chúng ta và MACD cũng đã bắt đầu có những cái dấu hiệu cắt đây rồi. Thì như vậy là chúng ta cũng sẽ xác định được rằng là Bitcoin đã bắt đầu bước vào cái nhịp tăng rồi. Chính vì thế cái mục tiêu của chúng ta trong cái thời gian tới sẽ là chỉ có mua và mua mà thôi. Rồi chúng ta sẽ đi vào nhận xét kỹ hơn. Đầu tiên là về cái xu hướng tuần này đầu tiên là mình thấy rằng này, giá đã phá vỡ. Nếu như đóng cửa tuần này giá đóng cửa trên cái đường xu hướng này thì tuần sẽ giá đã phá vỡ được cho cái kênh giảm này. Đây sẽ là một cái điều kiện tương đối đẹp cho cái việc thực hiện cái lệnh mua theo xu hướng tuần, khi mà một lệnh mua sẽ được thực hiện ở vùng cái điểm đóng cửa trên tuần này. Nhưng cái tuần này đóng cửa ít nhất nó phải đóng trên cái vùng kênh giá này. Trường hợp mà nó đóng cửa xuống dưới thì chúng ta sẽ hủy cái lệnh mua này để tìm những cái lệnh mua ở những khung thời gian ngắn hơn như là daily hoặc H4. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ xuống với xu hướng ngày. Thì đối với xu hướng ngày thì trong cái video trước đó này mình có nhận xét rằng cái xu hướng này trường hợp mà đóng cửa trên đường xu hướng cái xu hướng này đóng cửa trên đường xu hướng thì chúng ta sẽ chờ cho một cái nhịp điều chỉnh để thực hiện cái lệnh mua lên. Thế nhưng mà rất tiếc là giá nó lại chưa đâu phá vỡ, mà nó lại khi mà tiếp cận vùng cái kênh trên này, biên độ kênh trên này nó đã điều chỉnh và có một bắt đầu đi lên. Thì đối với nhiều người thì chúng ta sẽ có một cái lệnh mua tại cái vùng này để mua lên đây rồi. Thì cái đối với biên độ mua này thì chúng ta sẽ mua đến cái vùng theo biên độ này là vùng 72.000, vùng 72.000. Vì vậy mà cái biên độ Bitcoin biên độ trong daily này nó vẫn chưa đi hết biên độ. Vì vậy mà trong khung thời gian ngắn hơn thì chúng ta sẽ có thể tìm được một cái điểm mua nữa, mua lên trên. Nhưng mà rồi chúng ta đang xét trên ngày thì chúng ta sẽ chờ xét này. Đối với xu hướng ngày thì mình nhận thấy rằng là khi giá Bitcoin lên vùng 72.000, tại cái vùng này nó sẽ có một cái nhịp điều chỉnh. Tại vùng này nó sẽ có một cái nhịp điều chỉnh để cho chúng ta có thể thực hiện những lệnh mua lên trên cái theo xu hướng tuần này. Vậy là mục tiêu trong ngắn hạn là khu daily, trong trung hạn thì chúng ta sẽ chờ cho daily đi hết cái biên độ của cái xu hướng này tăng này để tìm một cái điểm mua khi mà có một nhịp điều chỉnh sau khi đi hết cái biên độ tăng này. Mua theo xu hướng tuần sẽ mua thẳng lên vùng 100.000 luôn. Đó, sẽ là cái vùng mua dài hạn. Rồi còn trong ngắn hạn là khu H4. Trong ngắn hạn H4 thì chúng ta đã xác định rằng daily vẫn chưa đi hết cái biên độ tăng này. Vì vậy mà H4 chúng ta cũng sẽ có một cái nhịp, còn thêm một cái nhịp mua nữa sau khi điều chỉnh. Và hiện tại thì H4 đang ở cái vùng điều chỉnh này, và cái vùng điều chỉnh này sẽ là cái vùng điều chỉnh đi ngang. Chính vì vậy mà vùng điều chỉnh này chúng ta sẽ chờ giá tiệm cận đến cái đường ma màu đỏ
thì chúng ta sẽ thực hiện những cái lệnh mua lên. Thì đối với cái lệnh mua này thì chúng ta sẽ đánh vào cái biên độ tăng đây. Cũng đến vùng 72.000. Đó là trong vùng ngắn hạn thì chúng ta cũng sẽ chờ cho H4 này kết thúc nhịp điều chỉnh bằng việc MACD sẽ đảo chiều cái vị thế từ đảo chiều vị thế từ vị thế giảm sang vị thế tăng, và cái biểu đồ của MACD này sẽ đảo chiều từ vị thế âm sang vị thế dương. Thì đó chúng ta sẽ thực hiện những lệnh mua lên vùng 72.000 để chờ cho cái nhịp điều chỉnh tại daily. Rồi, trên đây là cái nhận xét của mình về cái xu hướng Bitcoin. Rồi mình xin tổng kết lại một chút. Đầu tiên là về cái xu hướng tuần. Trường hợp tuần đóng cửa trên cái đường xu hướng giảm này thì chúng ta sẽ thực hiện một cái lệnh mua đến vùng 100.000. Lệnh mua theo xu hướng tuần, đây sẽ là cái xu hướng trong dài hạn, đây là một lệnh mua dài hạn của chúng ta. Tiếp theo là trong cái xu hướng trung hạn là daily. Đối với xu hướng daily thì chúng ta cũng sẽ chờ cho cái việc kết thúc cho một cái xu hướng tăng này, tìm một cái nhịp điều chỉnh. Sau khi có một cái nhịp điều chỉnh này, chúng ta sẽ thực hiện một cái lệnh mua lên theo cái xu hướng tăng của tuần. Rồi còn trong ngắn hạn là H4. H4 thì chúng ta sẽ mua theo cái nhịp tăng này của daily bằng việc là chờ cho cái nhịp điều chỉnh này kết thúc để đánh lên theo cái biên độ trên này đến vùng 72.000. Sau khi giá kết thúc cho cái nhịp điều chỉnh này bằng việc là MACD đảo chiều vị thế từ giảm sang tăng, và cái biểu đồ của MACD này đảo chiều từ vị thế âm sang vị thế dương. Đó chúng ta sẽ thực hiện một lệnh mua lên theo cái xu hướng tăng của ngày. Mua lên theo cái xu hướng tăng này của ngày. Và mục tiêu sẽ là vùng 72.000. Sau đó chúng ta sẽ chờ cho cái nhịp điều chỉnh của daily để thực hiện mua theo cái xu hướng tuần. Đây trên đây là cái nhận xét của mình về cái xu hướng của Bitcoin. Chúc các bạn giao dịch thành công.